Xin trân trọng kính chào quý vị đại biểu cùng các nhà bán hàng có mặt trong khán phòng ngày hôm nay. Tôi xin giới thiệu, tôi là Duyên Nguyễn đến từ Dragon Pacific Express. Tôi có một may mắn đó là cũng được đồng hành cùng với những seller Việt Nam đi những lô hàng đầu tiên từ Việt Nam sang sàn thương mại điện tử Amazon và một số sàn thương mại điện tử khác. Thì hôm nay tôi rất vinh dự được có mặt ở đây để cùng chia sẻ với quý vị và các nhà bán hàng một số vấn đề trong quy trình vận chuyển hàng hóa thương mại điện tử. Như chúng ta đã thấy thì trong những năm gần đây, thị trường thương mại điện tử đang ngày càng mở rộng như một phương thức kinh doanh phổ biến của nhiều doanh nghiệp và người tiêu dùng. Sau dịch Covid-19 thì chúng ta đã nhìn thấy rõ cái sự tăng trưởng mạnh mẽ của thương mại điện tử. Và bên cạnh đó thì chuỗi cung ứng và logistics là một phần đóng vai trò rất là quan trọng trong phần kết nối và giao lưu hàng hóa. Thì thương mại điện tử là gì? Chúng ta có thể hiểu đơn giản, thương mại điện tử là hoạt động kinh doanh, mua bán hàng hóa thông qua hệ thống Internet và các trang web. Các nền tảng thương mại điện tử là không gian ảo để trưng bày sản phẩm, giúp người bán kết nối và bán hàng trực tiếp đến tay người mua. Như trên thế giới thì hiện nay có rất nhiều sàn thương mại điện tử lớn đang hoạt động rất là mạnh. Qua lời chia sẻ của các diễn giả ở phần trước thì trong đó có Amazon, thì là anh Alex Trần vừa chia sẻ với chúng ta về hành trình kiếm tiền triệu đô trên Amazon, thì tôi cũng xin phép được đi sâu vào hình thức bán hàng và quy trình vận chuyển của hàng Amazon để chúng ta có một hình dung cụ thể hơn ạ. Amazon là sàn thương mại điện tử có hai hình thức bán hàng, đó là FBM và FBA. FBM là hình thức bán hàng mà đơn hàng được hoàn thiện bởi người bán, còn FBA là hình thức bán hàng được hoàn thiện bởi Amazon. Sau khi các hoạt động mua bán được thực hiện thành công, đơn hàng sẽ được người bán gửi đến người mua qua các phương thức vận chuyển. Ở phương thức vận chuyển của hàng FBM thì đơn hàng sẽ được nhà bán giao cho nhà vận chuyển, gửi sang một kho ở bên Mỹ. Kho ở bên Mỹ sẽ, hoặc là các nước khác, thì kho sẽ có nhiệm vụ là xử lý các đơn hàng dán nhãn và gửi đến thẳng tay của người mua. Còn ở hình thức bán hàng FBA, đơn hàng sẽ được nhà vận chuyển gửi tới kho Amazon và kho Amazon sẽ chịu trách nhiệm hoàn thiện đơn hàng này, đóng gói, dán nhãn và chuyển đến tay khách hàng. Thì cái quy trình này sẽ được thực hiện bằng các phương tiện vận tải quốc tế. Như là ở đây thì tôi sẽ nêu ra hai phương thức vận chuyển phổ biến nhất, đó là vận chuyển bằng đường hàng không và đường biển. Đường hàng không thì có dịch vụ chuyển phát nhanh. Chuyển phát nhanh thì phù hợp với những lô hàng cần gấp, cần giao tiến độ nhanh. Cái hình thức này thì có thể phù hợp với cả hàng FBA và FBM. Tuy nhiên là đối với cái dịch vụ này thì chi phí hơi cao. Do đó chúng ta có một lựa chọn nữa, đó là hàng không chuyên tuyến. Với hàng không chuyên tuyến thì phù hợp với những lô hàng có thể nhỏ và có thể vừa, và những lô hàng mà có thời hạn sử dụng, những hàng hóa bán có thời hạn sử dụng cần phải giao nhanh. Tôi lấy ví dụ như là hàng thực phẩm. Và hình thức thứ ba đó là e-packet, đó là giao hàng gói nhỏ. Thì hình thức này đang phổ biến nhất với hình thức bán hàng FBM, đó là chúng ta sẽ giao những gói nhỏ thẳng đến tay khách hàng ạ. Và phương thức vận chuyển thứ hai đó là vận chuyển đường biển. Vận chuyển đường biển thì có hai hình thức, đó là LCL, hàng lẻ. Hàng lẻ thì đối với những hàng như hàng đi từ Việt Nam thì hầu hết là đa số là hàng thủ công mỹ nghệ, hàng gỗ và hàng sắt. Thì những cái hàng này là có kích thước rất là lớn và trọng lượng nặng, thì ta
chọn cái phương thức vận chuyển bằng đường biển thì chi phí sẽ tốt hơn. Với những nhà bán mà đang bắt đầu bán với những khối lượng chưa lớn thì chúng ta có thể giao những lô hàng nhỏ cho nhà vận chuyển để nhà vận chuyển sẽ có phương án xử lý ghép chung hàng để có cái chi phí tốt nhất cho chúng ta. Còn với những nhà bán lớn đi những hàng mà có những cái thể tích lớn chẳng hạn, ví dụ như hàng nội thất hoặc hàng mây che đan có cái kích thước lớn thì chúng ta có thể lựa chọn phương án là đi full công. Full công thì chúng ta sẽ có thể đi được những khối lượng lớn để tiết kiệm cái chi phí vận chuyển. Và trước khi chúng ta thực hiện cái quy trình vận chuyển hàng hóa này thì như kinh nghiệm của tôi đã từng làm việc thì cái phần vận chuyển thì các nhà vận chuyển đã chịu trách nhiệm cho chúng ta hết rồi. Nên là chúng ta chỉ còn thực hiện một cái công đoạn quan trọng nhất, tưởng như là rất đơn giản, nhưng nếu như chỉ cần một sơ suất nhỏ thôi thì có thể xảy ra những rủi ro rất là lớn. Thí dụ như là trong cái phần đóng gói và dán nhãn cho sản phẩm, nếu như chúng ta thực hiện không cẩn thận mà có những cái sai sót nhỏ thôi thì chúng ta có thể dẫn tới là mất hàng hoặc là phát sinh những cái chi phí không mong muốn. Với sản phẩm thì khi chúng ta tạo cái đơn hàng ở trên Amazon thì hệ thống sẽ tự động cấp cho chúng ta một nhãn dán và chúng ta sẽ dùng nhãn dán đó để dán lên sản phẩm. Và chúng ta lưu ý là dán vào giữa sản phẩm, không để mép chồm ra ngoài sản phẩm. Nó dẫn đến cái tình trạng là bị bong và bị rách nhãn của sản phẩm. Và sau khi dán nhãn đóng gói sản phẩm thì chúng ta sẽ đóng gói bao bì cho sản phẩm. Thì khuyến khích chúng ta là nên đóng sản phẩm vào trong thùng carton để đảm bảo cho cái quá trình vận chuyển hàng hóa ở trong thùng được bảo đảm, không bị hỏng hóc, không bị méo bẹp. Ở đây thì Amazon có quy định với những cái hàng thông thường thì chúng ta nên đóng vào thùng carton có kích thước quy định là không quá 63 cm một cạnh, không nặng quá 23 kg và không đựng quá 150 sản phẩm ở trong thùng carton. Sau đó chúng ta sẽ dán label mà được hệ thống cấp cho lên trên giữa thùng carton để có thể đảm bảo cho cái việc khi thùng chạy qua máy check QR của hệ thống sẽ check được rõ cái thông tin hàng hóa của chúng ta và nhập kho để tránh thất lạc hàng hóa. Và ngoài ra những hàng phổ biến như thủ công mỹ nghệ thì có những cái hàng kích thước lớn thì với những cái thùng carton mà quá 60 một cạnh, quá 63 cm thì chúng ta phải thực hiện đóng pallet cho hàng hóa để khi giao vào kho, nhân viên kho sẽ không thấy nặng quá hoặc to quá và dẫn đến cái tình trạng là hàng hóa của chúng ta bị trả lại trong quá trình nhập kho. Thì kích thước của pallet yêu cầu là không quá 110 x 120 x 180 cm một cạnh. Ngoài ra thì trước khi đi hàng, chúng ta cũng phải lưu ý với một số hàng hóa đặc biệt. Chúng ta cũng lưu ý với một số hàng hóa đặc biệt mà chúng ta nên chuẩn bị trước những cái giấy tờ pháp lý để khi mình giao cho nhà vận chuyển là không gặp một vấn đề gì trong quá trình vận chuyển. Ví dụ như hàng hóa chất thì sẽ yêu cầu có MSDS, đó là bảng chỉ dẫn an toàn hóa chất. Cái này là các hãng vận chuyển airline và tàu biển sẽ yêu cầu ạ. Thứ hai là hàng thực phẩm. Hàng thực phẩm giao vào Mỹ và một số nước châu Âu, họ sẽ yêu cầu những cái chứng chỉ để chứng minh được nguồn gốc của sản phẩm đó là đạt yêu cầu nhập khẩu. Thì ở đây ở Mỹ thì chúng ta sẽ phải có chứng nhận tiêu chuẩn của Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ, đó là FDA. Với những hàng có xuất xứ tự nhiên, organic, thì cần chứng nhận hữu cơ của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ là USDA. Với hàng thiết bị điện tử, ví dụ như loa đài hoặc là những cái thiết bị thu phát sóng chẳng hạn, thì chúng ta cần phải xin giấy chứng nhận của Ủy ban Truyền thông Liên bang Hoa Kỳ là FCC. Và với đồ chơi trẻ em thì chúng ta nên chuẩn bị chứng nhận sản phẩm dành cho trẻ em là CPSC và chứng nhận sản phẩm an toàn cho trẻ em là CBC. Thưa quý vị là thời gian thì không có nhiều nên là đây là những cái thông tin mà tôi đã tổng hợp lại trong quá trình tôi làm dịch vụ cung cấp dịch vụ vận chuyển cho các nhà bán hàng, và tôi cảm thấy là đây là những cái vấn đề mà tôi có thể lưu ý trước với các nhà bán hàng để chúng ta có thể chuẩn bị cẩn thận
chúng ta có thể chuẩn bị thật là cẩn thận trước khi chúng ta thực hiện các cái hoạt động kinh doanh của chúng ta trên các cái sàn thương mại điện tử. Thì tôi hy vọng là với nội dung tôi vừa chia sẻ trên đây thì sẽ đóng góp một phần nhỏ nào đó vào cái lựa chọn các phương án kinh doanh sắp tới của các anh chị và các nhà bán hàng có mặt trong buổi hội thảo ngày hôm nay. Và tôi rất cảm ơn mọi người đã lắng nghe nội dung vừa rồi ạ.